ban mana rồi nhưng đưa anh này Hitung lah, harusnya mati. Sana. Udah mah ekspert. Nah, warna pakai. Oh beda deh. Dan jajan sampai kamu nih dekat skripsinya
không được túi dan tidak tahan. Nah, tahan, tidak mungkin. Ini orang dapat banyak ini. Bawa cảm ơn tiện dê quá này. Rồi nó bay lên tập riêng lên cả. Dương quá. Thấy chưa mất. Này ấy được không? Tiện à? Dạ, đậm mà nhanh cho tân chết đấy. Tiện xem. To. Kita ada tak lama ngai ya. Ambil perut. Menggi aja. Oh, sampai ini. Bisa đây, lu. Anggap pada ya. Reng mà mơ bị ngay à. Mười đỏ. Ô hả? Đây cái sao nó bịa à tao nói chưa này xe này này bịa mua một bối luôn sao đấy lô rừng ở linh à kan tidak kira này chụp khi lòng hô chiêm ta mượt à một cái xì sầu hô chiêm ta mượt đứng đánh một tròn còm kìa còn độ ơi ơi à đọt chạc lao tí à một đại cô lắm mày một là đắng chứ bó nhá